Mình xuống nè các bạn. Nhưng mà đi xuống thì mình không có sợ lắm. Mình chỉ sợ đi lên á, thấy không? Ở phía dưới là cái đường xuống đó các bạn. Porch light flicker on the siding, moths dancing like they know the tune. Porch light flicker on the siding, moths dancing like they know Mấy the anh ta thấy dốc cao. Every breath feels borrowed. But tonight the world's in tune. Mình không biết. Hello các bạn ơi. Phía trước mặt các bạn đây chính là hồ Tân Hà nha. Hồ Tân Hà này nằm trên đường DT766, cách thị trấn Phỏ Xu khoảng tầm 16 km đó các bạn. Thì đây cũng là một trong 4 cái hồ mà hôm nay mình sẽ đi, cộng với lại một cái đèo. Do cái đường này ở đây là các bạn không có cắt ngang qua được á, ra mình cũng phải chạy tiếp song song thêm thôi, chứ mình tính quay lại cho các bạn xem á. Thì cái hồ Tân Hà này chỉ là một cái hồ thủy lợi thôi, dùng để tưới tiêu cho các cánh rừng cao su ngay cái khu vực Tánh Linh này nè các bạn. Đó thì các bạn cũng thấy nó mặc dù là một cái hồ nhỏ trên bản đồ thôi nha, nhưng mà cái công dụng của nó tạo cho một không khí cũng như là hệ sinh thái xung quanh đây rất là xanh mát và đẹp á, các bạn có thấy không? Thì ở đây có một cái cầu là cầu Tân Hà luôn nè. Mình thì không có đi qua cái đập Tân Hà ngay khúc này, tại vì trên đường ngang qua thôi. Tại vì cái hồ Tân Hà này cũng là một trong những cái hồ nhỏ nhất mà mình đi trong ngày hôm nay. Cho nên mình cũng không có gọi là ưu tiên nó lắm thôi. 9 giờ kém rồi các bạn. Hồi sáng mình xuất phát là tầm 6 giờ đó. Đấy nữa mình để cái hình lên cho các bạn xem nè. Mình có chụp trước khi khởi hành, tại vì mình có đo thông số lớp. Thì tí nữa phần đó mình sẽ chia sẻ thêm trong cái quãng đường mình đi. Đó, mình đi được 120 km rồi. Hồi sáng mình đi được 5 cây mà mình quên bấm reset auto, nên tầm 120 km rồi. Mà đi tầm 3 tiếng là mình thấy cũng lâu đó các bạn. Vì đi trong thành phố rồi đi trong đường quốc lộ 1A có những điểm nó cũng đông đúc kẹt xe lắm, chứ không có được đi suôn sẻ tầm 60 cây đâu. Rồi phía trước mặt các bạn đây chính là hồ Biển Lạc nha. Còn ở đây chính là cái cầu tên là cầu Lăng Quăng, là một cái nơi điều tiết nước giữa hồ Biển Lạc này với lại sông La Ngà các bạn. Tại vì đây là một cái hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất ở Bình Thuận các bạn ơi. Ở đây mặt nước hồ tầm khoảng 1.000 hecta vào mùa khô, và nó sẽ rộng khoảng 3.000 hecta vào mùa mưa nha các bạn. Cái chỗ cống điều tiết này là các bạn, nó sẽ điều tiết nước giữa sông La Ngà với lại hồ Biển Lạc. Thì lúc đó là nước các bạn cảm thấy là nước nó sẽ tràn ngập khắp nơi trong cái vùng giống như một cánh rừng già vậy đó. Hồi xưa sĩ phu Nguyễn Thông á, người ta gọi đây là hồ Lạc Hà. Được ăn sáng một tí các bạn, đói rồi. Ba đừng hỏi mình ăn gì nha, bánh giò các bạn, có một món ăn hoài. Đây không khí trong lành mát mẻ lắm các bạn ơi, tiếng chim hót ríu rít luôn. Không biết các bạn có nghe thấy không nha. Mời các bạn sáng nha. Đây, mình đi xuống tham quan cho các bạn một tí nha. Tiếp theo mình sẽ đi qua đèo Đa My á, nên là phải có sức mới chịu nổi các bạn ơi. Các bạn thấy không khí trong lành mát mẻ, cây xanh không tuyệt vời lắm các bạn. Đi ra khỏi chỗ khu vực này là mình đã tới địa phận xã Tánh Linh, Lâm Đồng luôn các bạn ơi. Giờ mình sẽ hướng về đèo Đa My nha. Còn 60 km nữa lận. Tính ra sáng giờ mình đi tầm 140 km hơn rồi. Giờ này là 9 giờ 40. Chắc cũng phải tiếng rưỡi cỡ đó mình tới đèo Đa My. Các bạn thấy không? Các bạn thấy núi non nó ngay trước mắt thật không? Tại vì đây là con đường mà mình đã đi rồi, quốc lộ 55 các bạn ơi. Con đường này mình đã đi trong video đi suối La Ngâu và Đức Mẹ Tà Vao á. Nhưng mà như mình đi đoạn trên hay sao á, cái đoạn này mình chưa có đi. Đây là xã Đồng Kho nè các bạn. Nói là quốc lộ 55 cũng là một trong những cái con đường mà mình thấy ấn tượng các bạn. Tại vì
Đi cái con đường quốc lộ 55 á, mình có cảm giác xung quanh mình toàn là núi không à. Ồ, nhìn nó yên bình thơ mộng các bạn. Chút nữa là mình sẽ rẽ về hướng bên tay trái chút xíu là cái núi đó, nó sẽ nằm ở phía sau lưng của mình. Và mình cũng sẽ đi ngang qua cái khu mà hồi xưa mình đi là suối La Ngâu luôn nè. Chắc đi ngang qua Đức Mẹ Tà Bao, mình nhớ vậy. Và cái tu viện đó mình đi rồi, tu viện Quảng Đức. Đây đẹp lắm các bạn. Đây là hàng cây xanh cao các bạn. Mình không nhớ cây gì nha. Cây nó dài, nhìn nó sang lắm các bạn. Đây là cầu Tà Bao. Mình sẽ rẽ phải đi qua xã La Dạ. Và đặc biệt là nếu các bạn đi về đây, các bạn rẽ trái, các bạn sẽ vô trong chợ Tà Bao bên góc trái ngay đây nè. Mình sẽ rẽ phải để mình đi tiếp luôn. Đó, chợ Tà Bao ngay góc này nè, các bạn có thể ghé đây ăn uống. Mình thì sẽ ghé qua cơm tấm Tà Bao mình ăn nha. Hai vợ chồng chủ ở đây dễ thương lắm các bạn ơi. Mình ăn cơm xong rồi đi tiếp thôi các bạn ơi. Đây là trung tâm Thánh Mẫu Tà Bao. Mình đã làm video rồi á. Các bạn nào thắc mắc thì có thể tham khảo video của mình thử nha. Đẹp lắm các bạn. Đi lên trên tới phía trên luôn á. Thăm Đức Mẹ. Con đường này mình phải nói là cực kỳ xuất sắc luôn các bạn. Có đạo mà tới rồi chắc cũng mình bao ghiền. Các bạn thấy không? Quá xá đẹp luôn. Mặc dù là vào mùa nắng rồi đó, nhưng mà đi đường này mình vẫn cảm giác được cái không khí nó cũng không đến mức oi bức lắm nha các bạn ơi. Hãy đi thử phượt Tòng Kho Tánh Linh xem, các bạn sẽ thích ngay. Đây là cầu La Ngâu nha, các bạn đi suối thì xuống hướng này. Nó sẽ đi xuống phía dưới mé bên đây của suối và nó gần cái mặt suối hơn. Còn các bạn mà đi hướng phía trên đây có một cái con đường vào đây nữa nè. Đó, ở đây vào vô được nè. Thì các bạn sẽ đi xuống cái phía trên của cái suối. Thì cái đó mình có làm video rồi. Các bạn quẹo ở đây nha. Mình sẽ đi thẳng tiếp ra đèo Đa Mi nè. Đường vào suối La Ngâu thì đá sỏi nhiều lắm các bạn ơi. Và nếu mà mùa mưa như bây giờ nè, các bạn nên đi cái hướng phía trên của mình á. Tại vì mưa nhiều khi nước dâng cái đập xả lũ á, nó sẽ xả xuống và bạn sẽ bị cuốn trôi đồ đạc liều bạt nếu như mà nhầm ngay cái đợt xả, rất là nguy hiểm nha. Nên các bạn nên đi hướng trên giống mình. Còn Đa Mi cách đây tầm 20 km nữa. Bây giờ là 11 giờ trưa rồi. Mình ăn cơm xong rồi, nghỉ ngơi xong rồi trả tiếp nè các bạn. Đi cho kịp KPI nữa nha, còn cái 4-5 chỗ nữa lận. Cái cảnh ở đây đẹp lắm các bạn. Bắt đầu từ cái cầu Đa Xô này nè các bạn, thì mình đã chính thức bước vào địa phận của Đa Mi. Và cũng có thể tính là bắt đầu mình leo lên đèo Đa Mi á các bạn ơi. Và đặc biệt là đèo Đa Mi này á, nó dài tầm 30 km. Nếu mà xếp hạng á, thì mình xếp nó là đứng thứ hai. Nó sau đèo Khánh Lê tầm 33 km đó các bạn. Đèo Đa Mi thì 30, Khánh Lê 33. Thì mình sẽ có một cái bài so sánh về 10 con đèo ở khu Bảo Lộc mà mình từng đi rồi. Tí nữa mình sẽ nói thêm cho các bạn luôn, để các bạn hình dung được. Và đặc biệt là khi các bạn bắt đầu lên trên đèo Đa Mi ngay chỗ này nè, thì suốt 30 đoạn đường này các bạn phải lưu ý. Thứ nhất là về bảo dưỡng xe. Các bạn phải đổ xăng đầy đủ trước khi vào đây, chứ các bạn đừng có chạy cứ kệ đó, lúc nào có xăng thì đổ nhau. Ở đây rất là vắng.
Thứ hai nữa là về lốp xe, thì các bạn cũng phải làm sao đó kiểm tra được lốp xe của mình không bị xì, không bị lỗ mọt hay là không bị lủng. Tại vì suốt 30 đoạn đường chỗ này đó là hầu như là không có chỗ nào sửa xe chuyên nghiệp. Ví dụ như những chiếc xe bình thường thì mình nghĩ là không đến nỗi khó sửa nha, nhưng đặc biệt là xe tay ga hay là vá lốp xe đặc biệt đó, thì mình thấy là hiếm lắm các bạn. Và cũng nhiều người đánh giá là đèo này rất là vắng, nên các bạn phải lưu ý về bảo dưỡng xe. Ngoài hai cái lưu ý đó ra thì còn lại mình đảm bảo các bạn khu vực này rất là đẹp, và mình đang có cảm giác không khí nó mát lạnh rồi nha. Mặc dù đang là 35 độ vào 11 giờ 10 phút sáng. Các bạn thấy không? Từ đây qua Bảo Lộc là còn 58 km nữa. Mình chọn đi hướng này á, các bạn biết tại sao không? Tại vì khi mà mình đi quốc lộ 1A đó thì nó sẽ nhanh hơn so với đi quốc lộ 20. Và mình thấy nãy giờ sáng mình đi là chưa thấy có chốt cảnh sát giao thông nào hết. Mình chưa có thấy nha, chứ mình không biết là bình thường có làm hay không. Thứ hai nữa là tốc độ chạy trên con đường này đó, thì mình thấy là nó đi được cũng mình thấy là đa số là đi với vận tốc là tầm 60 km/h theo bạn hướng dẫn đó nha, chứ không phải là mình chạy đại. Thì đâu đó chiếm đến 70-80%, cho nên mình cảm giác là đi nhanh hơn so với quốc lộ 20. Còn trong khi đó nếu mà về quốc lộ 20 thì mình thấy đi là chạy 50 là nhiều các bạn, không có chạy 60 được. Đôi khi có những chỗ mình sợ mình không qua sát kịp cái biển á, chạy hút là bị bắn tốc độ. Cho nên mình thấy đi bên quốc lộ 1A và đi hướng này á, quốc lộ 55 á, thì sẽ cảm giác nó nhanh hơn. Mình không biết các bạn cảm giác làm sao, chứ mình thấy đi như vậy thấy nó ổn hơn nhiều. Thứ hai nữa là buổi sáng các bạn đi bên hướng quốc lộ 1A thì nó sẽ không có nóng lắm. Nhưng mà khi mà trưa thì các bạn vào tới địa phận bên Đa My bắt đầu nó mát dần và nhiệt độ đang xuống. Bây giờ còn 34 nè, mình nghĩ nó xuống tầm 31, 32 gì đó. Nên đi nó sẽ thư thả hơn chút xíu. Và cái đoạn này là chưa phải là cái đoạn gắt nhất của đèo đâu. Và thứ ba nữa là khi các bạn đi hướng này thì các bạn sẽ có những cái khung hình, những cái thước phim, những cái cảnh đẹp nó chiêu nó khác biệt so với lại đèo Bảo Lộc nha. Tại vì đèo Bảo Lộc thì các bạn xử lý rồi khúc cua này thì mình thấy nó bình thường, nhưng mà đèo Đa My nó hơi thử thách chút xíu. Và trong đèo Đa My này các bạn có thể quan sát được cái đập thủy điện Đa My luôn, đẹp lắm các bạn. Và con đèo này nó còn nhìn được xuống hai cái hồ Đa My và một cái hồ Hàm Thuận luôn. Thì đó chính là cái điểm khác biệt của nó so với lại đèo Bảo Lộc. Thì hiện tại thì tính ra nha, mình thấy là đi Đà Lạt các bạn có thể đi nhiều con đường. Thì trong đó mình thấy có đi trục đường chính là đi quốc lộ 20 trước nè. Rồi các bạn có thể đi DT725, nhưng cái video mình đang làm á cũng đẹp, nhưng mà vấn đề là DT725 các bạn sẽ đi dài hơn tầm 570 km so với lại đi quốc lộ 20. Và con đường thứ ba là các bạn có thể đi quốc lộ 1A, sau đó đi xuyên qua DT766 rồi 710, các bạn sẽ tới bên này ra đèo Đa My thì các bạn sẽ tới Bảo Lộc. Mình thấy thật ra nó cũng không trên bao nhiêu so với lại quốc lộ 20, nhưng được cái là đường nó cũng đi, mình cảm giác là nó cũng lạnh, nó cũng dễ đi hơn so với lại quốc lộ 20 đông đúc chật chội các bạn. Và trên đường đó nếu mà đi nãy giờ tầm 190 km đó, là mình phải qua 3 trạm cảnh sát giao thông rồi. Còn đường này nãy giờ thì mình chưa thấy. Thì các bạn thấy nếu mà đi Đà Lạt Bảo Lộc bằng đèo Đa My thì các bạn thấy sao? Còn mình có nói về các đèo mà mình đã từng đi ở Bảo Lộc, Lâm Đồng á. Thì đèo Bảo Lộc nè, đèo Đa My nè, đèo B40, đèo Khánh Lê đi từ Bảo Lộc qua Nha Trang, đèo Đại Ninh, đèo Con Ó, đèo B40, đèo Chuối này nọ, đèo Tân Thanh, nhiều lắm các bạn. Nói chung là đâu đó tầm khoảng 10 con đèo á. Thì đèo Đa My này là có chiều dài xếp thứ hai, chiều dài của nguyên con đèo nha, xếp thứ hai, nó là tầm 30 km so với lại đèo Khánh Lê là 33 km. Nhưng mà độ cao thì nó không cao bằng Khánh Lê luôn, tại Khánh Lê lên tới 1.700 m so với mực nước biển.
Đó, còn đèo Đa My này thì là lăn quanh tầm 800 thôi. So với lại đèo Bảo Lộc thì tầm 1.900.000 các bạn. Nhưng mà đèo Đa My thì nó gắt hơn nhiều ở khúc cua Tai Háo. Còn đèo Khánh Lê thì nguy hiểm hơn nhiều so với cái đèo Đa My này, tại vì nó có sương mù, nó có nước nữa. Các bạn nào đi yếu ta lái thì đi đèo Khánh Lê sẽ rất là nguy hiểm, nên tham khảo trước. Mình cũng có làm video gần full cái đèo Khánh Lê rồi đó, mà tại kênh mình còn nhỏ quá, ít người xem cho nên là cũng ít view lắm các bạn, chứ không phải là mình quay không chất lượng nha. Còn các đèo khác thì mình thấy là xếp hạng nhất hạng nhì là đèo Đa My rồi, thì đâu đó tầm hạng 3 là những con đèo tầm 15 km như là đèo Đại Ninh đi, nó có 15 km thôi, nhưng mà chạy đèo Đại Ninh chậm lắm các bạn. Nó làm đường khá nhiều và khúc cua nó cũng gắt nữa, nó cũng cao. Thì có gì để mình về mình tổng hợp lại cho các bạn một cái hình ảnh các bạn dễ quan sát và theo dõi hơn nha. Con đèo này thì tính ra là đây là đầu tiên mình đi á, và nếu mà nói về cái đầu tiên luôn á các bạn, mình có một điều đặc biệt muốn chia sẻ với các bạn á. Thì hôm nay á, là ngày 8 tháng 5. Ngày 8 tháng 5 này là ngày sinh nhật của mình các bạn. Mình đã trải qua 40 mấy cái mùa xuân sinh nhật ở rất nhiều thể loại rồi, từ mạng xã hội, Zalo, Facebook, rồi công ty, mọi thứ các kiểu luôn nha. Nhưng mà lần đầu tiên mình trải nghiệm sinh nhật và quay video lên YouTube á, thì lần đầu tiên các bạn, cầu Đa Nghiên nè, nên mình cũng có một cái cảm giác gì đó cũng đặc biệt. Không biết các bạn thấy sao, nếu mà các bạn nào mà có coi được khúc này thì có thể để lại một lời chúc sinh nhật cho mình được không? Thì coi như đó là một lời chúc trên những cái nền tảng mạng xã hội, và đặc biệt là YouTube nè. Mình cũng cảm ơn trước những bạn nào đã gửi lời chúc sinh nhật đến mình trong ngày hôm nay nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Ngại quá, tự nhiên cái kêu ta chúc mình rồi. Và thật sự mình cũng muốn có một cái kỷ niệm gì đó đặc biệt, các bạn hiểu ý mình không? Chưa bao giờ mình có một cái lời chúc nằm ở trên YouTube là chúc sinh nhật vui vẻ, hay là chúc mừng sinh nhật bạn Mẫn, hay là chúc mừng sinh nhật kênh đó các bạn. Sinh nhật kênh thì không phải nha, sinh nhật của mình, cái chủ kênh này nè các bạn. Còn tính tới ngày hôm nay là tháng 5 rồi các bạn. Tháng 5 là mình đã làm YouTube được 1 năm 3 tháng rồi. Thời gian cũng không phải dài mà cũng không phải ngắn các bạn ơi. Nhưng nó có rất nhiều cái trải nghiệm, kỷ niệm cũng như là cảm xúc của mình. Thật sự luôn là nếu mà không có làm YouTuber đó thì có lẽ là mình sẽ không có những cái hành trình, những cái khoảnh khắc nó đặc biệt như vậy các bạn. Và thậm chí là mình học hỏi được rất nhiều từ cái nghề YouTuber này các bạn. Tại vì mình là một người cầu toàn, nhất là trong công việc nha các bạn. Cầu toàn ở đây không phải là mình đẹp đó các bạn ơi. Cầu toàn ở đây không phải là mình chỉ là muốn xách xe lên, mình muốn quay cái gì mình quay, rồi mình về mình edit đại đại cho có, rồi mình up lên thôi, rồi người ta coi thì không coi thì không phải vậy các bạn. Đối với mình đã làm rồi, mình phải làm được một cái kết quả nào đó. Ít ra là mình muốn một điều nó cũng bình thường đó các bạn, đó chính là mình muốn giới thiệu phong cảnh đẹp của đất nước Việt Nam này cho những bạn bè ở khắp quốc gia trên thế giới các bạn. Không phải mình nói viển vông, không phải mình nói chơi chơi cho có đâu các bạn, mình làm thật hết. Và cho tới hiện tại luôn á, là mình là một người xuất thân từ ngành phần mềm, cho nên là mình coi báo cáo nhiều lắm các bạn. Và hiện tại luôn á là có một cái báo cáo mà mình nghĩ là mình cũng cảm thấy là mình nói được, mình làm được, mình sẽ để lên cho các bạn xem sau khi mà mình về nhà, mình mở ra, mình nhờ con Art Studio á. Thì sẵn mình nói luôn là Art Studio chính là con Gemini của Google. Nó được nhúng vào trong cái studio của YouTube để các bạn có thể sử dụng ở trên nền tảng web. Mình có nhờ con Art Studio á, nó lấy thông tin trực tiếp trong cái studio của mình ra để cho mình biết là hiện tại số liệu mình đang như thế nào, nó đang có bao nhiêu view từ nước ngoài, từ những cái quốc gia khác các bạn. Con Art Studio lợi hại lắm các bạn ơi. Thật sự luôn là nếu mà nói về AI á,
thì mình dùng cũng nhiều các bạn, chứ không phải là không có nha. Dân công nghệ mà sao không biết được. Nhưng mà tùy theo mục đích của các bạn có thể dùng nó để làm những thông tin tìm kiếm thế này thế nọ, nhưng riêng mình là mình lại đặc biệt ưa thích cái mảng là về báo cáo các bạn. Những cái câu lệnh truy vấn đối với nó hồi xưa, nếu mà cái thời của mình đó là mình sẽ ngồi query trên database của Oracle, hoặc là mình query trên mấy cái database mà miễn phí như là MySQL hay là Postgre cũng có phí, cũng có bạn miễn phí các bạn. Mình query trên đó để mà mình lấy data làm báo cáo. Mình làm báo cáo Power BI đó các bạn, mình có chứng chỉ của Microsoft Power BI luôn. Cái chứng chỉ MCSA về Power BI mình thi hồi năm 2017 á. Mình có thể nói là một trong top 3, top 5 gì những người ở Việt Nam đầu tiên có chứng chỉ đó, và mình cũng đã từng ứng dụng nó vào công việc, vào trong công việc rất là nhiều, và thậm chí là mình đã từng đi dạy offline ở trong mình dạy nội bộ cũng tầm 7 lớp và cũng có hơn 200 học viên. Mình muốn góp phần đem cái kiến thức, những cái nền tảng về số liệu, số hóa và chuẩn chỉnh về cho mọi người ấy. Trong công việc mình máu lửa lắm các bạn, không có cái kiểu là làm cho có đâu. Thành ra là khi mà mình qua tới nghề YouTube này nè đó, thì mình truy vấn số liệu nhiều lắm. Mình biết được rằng dữ liệu của mình đang ngày càng được YouTube giới thiệu qua các nước khác. Có Đức nè, có Hàn Quốc nè, có Trung Quốc, Đài Loan nè các bạn. Taiwan là Đài Loan chứ không phải Trung Quốc không. Taiwan nè, thậm chí là có cả Nhật và có cả mấy quốc gia khác nhiều lắm các bạn. Đôi khi có một số quốc gia người ta có coi nhưng mà YouTube nó chưa thống kê được, hoặc nó cũng không có để luôn, bởi vì mang cái tính chất bảo mật. Nó không muốn cái thông tin về hành vi của người dùng bị lộ các bạn, cho nên là nó sẽ không có cho ra số liệu. Thì trong cái phần báo cáo đó mình sẽ coi cái DIM đó là cái DIM chưa có data. Khi mà kết nối dữ liệu với nhau, các bạn phải kêu cái con Gemini á, nó join auto join á, chứ đừng có inner join là nó sẽ lấy những cái gì có dữ liệu kết hợp với nhau ra các bản với nhau á, thì nó sẽ mất đi cái phần đó. Cho nên khi các bạn xem báo cáo trên studio của YouTube á, nó sẽ không có đầy đủ được như là các bạn kêu con Ask Studio nó làm. Tuy nhiên nha, mình nói các bạn biết là AI bây giờ nó chưa có chuẩn chỉnh, cái tỷ lệ AI sai nhiều lắm, thậm chí là nó làm báo cáo đôi khi số phút này số kia. Tại vì mình là cái người làm data, mình nắm dữ liệu mà các bạn, nhiều cái mình phải kêu con Ask nó tính lại. Mình phải tranh luận với nó rằng là sao tôi thấy số liệu này nó như vậy, coi trực tiếp cái bản kia nó như thế kia, nó phải xin lỗi mình, nó làm lại các bạn. Nhiều khi nó kêu mình là sếp luôn á. Mà cũng đúng thôi, mình chỉ nó cũng nhiều lắm các bạn, có qua có lại thôi. Cho nên quay về cái câu chuyện đó là mình muốn giới thiệu cái đất nước cảnh đẹp của Việt Nam mình ra bên thế giới các bạn ơi. Chứ không phải là mình chỉ quay kiểu dạng chơi có để đó đâu. Và mình đầu tư nhiều vào chất lượng hình ảnh, chất lượng âm thanh đó. Thì các bạn nào mà xem video của mình nó sẽ thấy là mình luôn quay định dạng 4K. Thích lắm các bạn, đi đây chỗ nọ và có nhiều cái cảnh đẹp nó đập vô con mắt của mình như vậy nè. Nó chill lắm các bạn. Và mình nghĩ là những bạn nào mà coi bằng tivi với cái video của mình đó, mình nghĩ là các bạn sẽ thích. Đặc biệt có thể là nhiều bạn không để ý thôi nha, nhưng mà video của mình được YouTube đề xuất cho cái thể loại big screen đó là TV và computer trên 70% các bạn. Điều này có ý nghĩa rất là lớn nha. Có ý nghĩa rất lớn là về mảng là các bạn làm hình ảnh chỉnh chu, ảnh đẹp, âm thanh tốt, chất lượng tốt để người ta có thể thưởng thức trên màn ảnh rộng. Nó khác biệt hoàn toàn với lại các bạn dùng điện thoại các bạn xem đó. Và không phải là cái kênh nào cũng đạt được những cái chuẩn mà để YouTube tự tin giới thiệu cho màn hình TV đâu các bạn. Nhưng mà đâu đó thì các bạn cũng hình dung nó vậy, là tại vì mình đào sâu mình biết nha các bạn. Ô, cái hồ các bạn ơi, đây là hồ Đa My nè. Mình nhớ không làm hồ Đa My bên tay trái mình á. Qua hồ Đa My xong sẽ tới hồ Hàm Thuận, mà do camera đặt ở ngay cái cằm á nên chắc sẽ không thấy được. Tí nữa sẽ có cái khúc mà phía trên kia nó gần cái hồ hơn. Tại vì mình đào số liệu, mình tìm hiểu nhiều lắm các bạn ơi, cho nên là mình cũng có thể là tìm hiểu được cả hành vi của người dùng chung chung đó nha. Mình không có nói về
mình am hiểu hết, tại vì mình cũng đâu phải là chuyên về marketing đâu, nhưng mà trong marketing nó sẽ có nghiên cứu hành vi người dùng các bạn. Mình có học qua bên thạc sĩ sơ rồi nên mình cũng nắm. Thì các bạn lựa chọn thôi. Nếu các bạn chọn đi theo hướng TV màn hình lớn giống mình á, thì các bạn sẽ mất đi khá nhiều về cái lượt xem từ mobile các bạn. Và dĩ nhiên là đồng nghĩa là cái view của bạn cũng sẽ thấp hơn nha. Tại vì hành vi của người dùng TV á, người ta sẽ có xu hướng là người ta bật lên người ta xem lâu hơn, và người ta ít chuyển kênh hơn so với điện thoại. Các bạn lướt và bấm phát, các bạn làm nhanh lắm. Thì đó là cái con đường mà mình lựa chọn thôi, chứ không phải là sao ta, chứ không phải là mình không muốn phát triển thêm. Tại vì mình thấy á, nếu mà một cảnh đẹp, một phong cảnh 4K, nếu mà nhiều người lựa chọn xem TV á, thì mình phải chấp nhận là thuật toán sẽ đề xuất qua TV. Cái này và các bạn cũng phải hiểu là cái này không phải là mình lựa chọn, tại vì các bạn hình dung là mình up lên YouTube, cái việc còn lại là thuật toán nó sẽ đề xuất cho cái nhóm hành vi đối tượng nào. Thì do thuật toán và do hành vi của chính các bạn lựa chọn nha. Ví dụ như là thuật toán nó sẽ đẩy theo từng đợt. Như đợt đầu nó đẩy 20 lượt hiển thị cho bao nhiêu thiết bị, thì lượt hiển thị nào trên TV người ta coi lâu coi nhiều á, nó sẽ ưu tiên đi cho cái hướng đó, cái nhóm đó, và nó mở rộng ra. Chứ không phải là mình là người có thể chủ động lựa chọn được việc đó. Một phần nào đó thôi, tùy vào nội dung nữa các bạn. Nhưng khi các bạn đã đi hướng giống như mình rồi thì các bạn thì cảm thấy là nó có cái gì đó nó riêng biệt so với lại cái nhóm dành cho điện thoại. Không biết là ở đây có đồng âm nào đang làm nghề YouTuber giống mình đó, có thể để lại ý kiến của mình bên dưới xem các bạn có quan tâm về số liệu, về cái này cái nọ giống như mình hay không nha. Chứ mình là mình đọc dữ liệu nhiều lắm đó các bạn. Thôi khi mình còn phải nói con Gemini hay là con Art Studio phải sửa lại cho mình nữa mà, kiểm tra lại đi, mình thấy không đúng á. Không khí bắt đầu mát dần rồi, mình đang thấy nó tầm 32 độ. Lộc Thành là 32 cây số nên tới. Ở phía trước mình bắt đầu đang đi dần sát về hướng Hồ Đa My đây các bạn. Tiếc là không có thấy được tại vì đang đi xuống thấp lại rồi. Chút nữa sẽ lên đỉnh lại nữa các bạn. Đẹp lắm các bạn. Nếu mà nói đèo Bảo Lộc đẹp á, thì con đèo này nó đẹp hơn Bảo Lộc bởi vì nó có cái view hồ các bạn. Còn đèo Bảo Lộc đa số là view về thung lũng, về rừng, về núi đồi hơn các bạn. Mà đèo Đa My gắt lắm, các bạn chạy cũng phải cẩn thận. Nó không có đi thông thả như là những cái con đèo khác đâu. Mình nghĩ vậy. Khi mà các bạn đi quen rồi đó thì mình nghĩ là không vấn đề gì. Tập trung kiểm soát tốc độ. Thứ hai nữa là các bạn nhớ kiểm tra lốp xe này nọ. Thắng xe cũng rất là quan trọng luôn. Đẹp các bạn ơi. Mà không biết sao có góc view nhìn ở dưới đây, chắc lên phía trên kia nhìn ngược lại á. Chứ mình thấy đẹp lắm các bạn. Không biết các bạn ở đây có ai đi Đà Lạt mà đủ 3 hướng giống mình không? Tính ra là mình đi cũng mấy hướng tao quên mất tiêu. Mình đi chắc cũng 4 hướng rồi đó, tính luôn cả đèo Đại Ninh ra Phan Thiết là 4, nhưng mà không ai đi đường đó trơn, nó xa lắm. Chỉ có giống mình là đi hướng này hướng nọ, mình đi lung tung thôi á. Không biết các bạn nào đi đủ mấy hướng giống mình chưa, và cho mình xin một cái bình luận về đánh giá của quan điểm cá nhân các bạn á. Con đường nào các bạn thấy đẹp nhất và các bạn thấy thích đi nhất nha. Chứ mình không nói về gần xa nha các bạn. Trời ơi, cảnh quan này đẹp quá các bạn. Không lẽ mình quay về cái khúc này ta, tại vì cái hướng bên trái mình thì wow, đẹp quá các bạn. Ở dưới cái hồ nè, nó xanh mướt luôn. Ở đây thì trên đèo các bạn đâu có được dừng xe đâu. Các bạn thấy không? Đẹp quá, chắc mình quay lại một miếng các bạn. Chỗ nào mà có cái đường quay mình quay lại. Thích quá các bạn. Đây có đường quay rồi nè. Mình không có dám
Mình không dám thao tác, các bạn thấy không? Ở phía dưới là cái đường xuống đó các bạn. Đường xuống đó các bạn, đẹp không? Không có gì gọi là chê luôn đó các bạn. Các bạn thấy sao? Đẹp không các bạn? Trời ơi, hết sảy luôn. Mình đánh giá là con đèo này có thể nói là nó đẹp, gọi là xuất sắc luôn á. Nếu mà tính về cảnh đẹp thì mình nghĩ là nó chắc cũng thua đèo Vĩnh Hy một tí thôi nha. Thôi nhưng mà mình thay đổi ý định rồi các bạn, mình nghĩ nó phải đẹp hơn con đèo Vĩnh Hy á. Nhưng mà khó các bạn. Một bên là cái nước xanh lơ, một bên này là nước xanh ngọc. Khó chọn lắm các bạn. Chắc mình quay lại nhà máy thủy điện Đa My, cách đây 10 cây là mình đi qua rồi hả? Tiếc của mình không được quay nhà máy thủy điện các bạn ơi. Quá đẹp luôn các bạn ơi. Đúng là đi bên góc kia nhìn đường xuống nó hết sảy luôn. Đã quá các bạn. Đúng là phải có đi đó đi đây rồi mình mới biết được thiên nhiên của Việt Nam nó hùng vĩ bao la và nó đẹp đến mức nào luôn. Thích lắm các bạn. Không khí nó cũng bắt đầu mát mát lạnh lạnh luôn. Mình nghĩ nó tầm 30 31 độ, còn màn hình đang hiển thị là 33 nha. Mặc dù là chưa nắng chang chang 11 giờ rưỡi luôn á. Mình bắt đầu thấy mát hơn một tí rồi, chứ cái áo da thì nó nóng các bạn. Mình là hy sinh vì nghệ thuật luôn á. Dễ chịu quá. Bây giờ mình đang đi hướng về Đà Lạt bên tay phải rồi. Mình sẽ chia tay cái hồ Đa My này để đi tiến về phía hồ Hàm Thuận ở bên dưới. Thì tính ra hồ Đa My là hồ thứ 3 mình tham quan trong ngày hôm nay rồi nha. Còn cái hồ Hàm Thuận đang chờ đón mình ở phía trước. Tí nữa mình sẽ lên được đỉnh đèo Đa My nè. Mình sẽ cố gắng quay được full cái con đèo này, tại vì mình chưa có đi nó bao giờ. Mình sẽ lưu nó full lại một chút xíu nên nó hơi dài. Các bạn nào mà có tham quan mà để tiện tìm kiếm thông tin về đường xá này nọ thì có thể tham khảo trong video của mình nha. Mình sẽ giữ nguyên nó lại, nó hơi dài một chút xíu. Còn bạn nào mà muốn xem qua mục tiếp theo có thể bấm qua cái mục lục tiếp á. Mình làm kỹ lắm các bạn. Mình có chia cái hành trình của nó ra theo từng đoạn để các bạn dễ theo dõi thôi. Ở đây là có quán cà phê, các bạn có thể ghé vào check in và uống cà phê ngắm view đèo. Hết nước chấm luôn các bạn ơi. Phê quá. Có thể nói là hôm nay sinh nhật của mình á, có một món quà đó chính là cái phong cảnh đẹp của đèo Đa My này. Và mình cũng có thể chia sẻ cái món quà sinh nhật của mình cho tất cả các bạn đọc nào xem qua video của mình luôn á. Hy vọng các bạn có thể cảm nhận được cái vẻ đẹp của nó giống như mình. Thích lắm các bạn. Đi tầm 1 cây nữa thôi là mình tới đỉnh đèo rồi. Ở đây cũng có sạt lở đó, các bạn chạy cũng cẩn thận. Người ta chưa có làm cái phần mà lưới hay là đinh để mà bắn giữ núi, giữ đá lại các bạn. Đẹp quá các bạn. Giờ nhiệt độ ngoài trời là 33 độ. Và nhiệt độ của cái lớp xe của mình á, cái bánh trước nó cũng là tương ứng với lại cái nhiệt độ ngoài trời là 33 độ nha. Còn nhiệt độ bánh đang là 47 độ các bạn. Tại vì bánh sau là cái bánh dẫn động trực tiếp từ động cơ ra bánh sau, và bánh sau nó sẽ đẩy nguyên cái trọng lượng xe nó chạy, cho nên là nó là lực ma sát nhiều nhất và cũng như là tiếp xúc kiểu dạng trực tiếp nhiều nhất các bạn. Và bánh trước chỉ là bánh lái dẫn đường thôi, nên nhiệt độ nó sẽ không có cao như bằng bánh sau đó, các bạn thấy đó. Và
Thậm chí là để mình gửi cái hình này cho các bạn xem, mà sáng lúc mà mình khởi hành mình chụp hình đó, lúc đó là 6 giờ sáng, thì cái bánh trước của mình nó đang là 2.0 kg, ký hay ba mình quên rồi, nhưng mà cỡ nó bằng nhau nha. Bánh sau là tầm 2.3 kg. Khi mà các bạn chạy xe những cái vùng nóng đó, thì nó sẽ tăng cái áp suất của lốp lên các bạn. Mà đặc biệt là cái bánh trước sau này mình dùng cái cảm biến áp suất lốp ở bên ngoài, cho nên thật sự nếu mà nó chính xác đó, thì nó sẽ không chính xác bằng cái cảm biến áp suất lốp bên trong. Nhưng mà được cái là cảm biến áp suất lốp bên ngoài đó, thì các bạn có thể dễ thay pin, vận hành, bảo trì, lúc gắn cũng dễ nữa. Còn các bạn mà gắn cảm biến áp suất lốp bên trong nó sẽ chính xác hơn về nhiệt độ, về cái áp suất luôn. Nhưng mà mỗi lần gắn các bạn phải tháo bánh xe ra, các bạn phải lấy cái lớp xe ra ngoài luôn, làm cũng cực. Và thay pin thì đâu đó tầm 1 năm các bạn phải thay một lần, thì cũng cực lắm các bạn. Cho nên đa số là người ta sẽ chuộng cái áp suất lớp bên ngoài hơn là bên trong. Cái gì cũng có ưu nhược điểm đúng không các bạn? Thì quay về cái áp suất lớp này nè, các bạn nên có nếu mà các bạn đi xa nha. Các bạn không cần phải trang bị loại tốt hay là những cái thương hiệu lớn đâu. Mình nói ví dụ như là các bạn có thể mua một cái bộ áp suất lớp đơn giản, nó không cần màn hình giống mình, một bộ áp suất lớp đơn giản của thương hiệu như là Chigi đi, thì nó sẽ có một cái màn hình nhỏ nhỏ, các bạn gắn ngay tay lái ghi đông gì đó để các bạn xem cũng được. Nó sẽ giúp ích cho các bạn trong việc là khi mà đi xa áp suất lớp thiếu hay là nó bị hụt hay là nó dư, các bạn biết các bạn xử lý. Xe mình bị mất sóng GPS rồi các bạn ơi. Thì mình thấy là các bạn đầu tư một cái bộ áp suất lớp như vậy nó cũng quan trọng lắm. Việc có màn hình dẫn đường là không nói rồi, nếu mà các bạn có khả năng thì mua chung một bộ luôn nha, chi phí nó hơi cao. Nếu mà các bạn mua loại tốt thì nó cũng phải tầm 4-5 triệu rồi, là nó vừa có màn hình, nó vừa có cái camera dẫn đường. Các bạn có thể mua thêm bộ áp suất lớp nữa. Thì mình thấy đầu tư nó cho chuyến đi nó rất là xứng đáng. Các bạn đi đường có thể chủ động quan sát cái này thế nọ, rất là tốt nha. Thì các bạn cũng thấy đó, màu sáng là của mình là 2.03 và bây giờ nó đang 2.2. Nó vẫn còn nằm trong cái ngưỡng của nhà sản xuất, người ta nói là bánh trước là tầm 2 chấm cho tới 2.25, còn bánh sau là sẽ từ 2.25, nó sẽ dao động lên tới 2.5. Và cái kinh nghiệm của mình mà khi các bạn bơm bánh xe đó, là khi các bạn bơm dư cho mình cái bánh trước là tầm 0,5 cho tới 1 kg bánh trước nha. Và bánh sau các bạn bơm cho mình dư là tầm 1 kg tới 1,5 kg, để đảm bảo cho cái việc là khi mà các bạn tháo lắp vòi của van này nọ gì đó, hoặc là chạy trong quá trình chạy nó sẽ có cái sự sụt giảm này một ít đó các bạn, thì nó sẽ đều hơn. Còn các bạn bơm căng quá thì nó sẽ dư số ký và bánh xe mình nó sẽ áp suất lớp nó hơi căng, chạy nó cũng nguy hiểm lắm các bạn. Từ nha, để mình kiếm đường, tại mất bản đồ các bạn, nó có 2 đường. Mình sẽ đi hướng này các bạn ơi. Tại vì là mình ở đây là hồ Hàm Thuận rồi nè. Mình đang hướng vào bên giáo xứ La Dày. Mình có ghé qua tham quan bên này, rồi sẵn tiện mình sẽ ghé qua tham quan cái hồ Hàm Thuận luôn, đẹp các bạn. May là có màn hình dẫn đường chứ mất công móc điện thoại ra coi các bạn. Làm sao xuống tham quan đây ta? Từ đây trơn các bạn. Đây các bạn. Đây là hồ Hàm Thuận nha. Đó, thì các bạn thấy không? Phía sau lưng mình là hồ Hàm Thuận đó. Thôi chắc mình đi các bạn, nó kêu ghê quá. Các bạn thấy hồ đẹp không? Đó. Nó xanh màu đẹp lắm các bạn ơi. Chắc kiểu này mình phải quay lại để mình quay nữa các bạn. Tại vì nếu mà đi lên khúc kia thì sẽ mất đi cái hướng. Đây để mình quay lại cho các bạn xem cái hồ Hàm Thuận nè. Đó, các bạn thấy không? Rất là đẹp luôn nha. Đó, các bạn thấy không? Đây là cái đường xuống khu công trình của người ta nãy đó, mình không có được xuống. Đó, đẹp tuyệt vời luôn các bạn. Có những cái đảo phía xa nè. Và đặc biệt là cái hồ này các bạn cũng có đường xuống để mà cắm trại cầm binh đó. Nhưng mà đặc biệt là vào mùa lũ, mình nhớ như là tầm tháng 9, 10, 11 gì đó, mà nước lên đó các bạn,
Nó như mưa lũ gì đó, các bạn không nên hạn chế xuống vào khu vực đó nha, rất là nguy hiểm. Còn lại thì các bạn có thể tham quan thoải mái luôn, đẹp lắm các bạn. Mình thấy nó rộng gấp 3,5 lần Hồ Đa My là ít đó, chứ đúng ra nó mình nghĩ chắc cũng phải gấp 4 gấp 5 lần. Thôi mình đi tiếp nha, quay về chỗ nãy rồi. Bây giờ theo lộ trình đó là mình sẽ đi theo cái hướng này chút xíu nè, sau đó mình sẽ rẽ trái về phía đang quên tên mất tiêu rồi ta. Mình sẽ đi xuống cái đập tràn thứ hai của hồ Hàm Thuận ở bên dưới á, để tham quan một tí cho các bạn. Đẹp lắm các bạn, không khí cũng mát mẻ nữa. Ở đây thì bắt đầu nó đi hướng về phía núi, với lại xa xa hồ các bạn chỉ có vòng xuống phía bên trái thôi. Cách đập tràn khoảng 10 km đó là mình tới á. Mà mình thấy trên bản đồ báo như là mình ghé qua một cái nhà thờ đặc biệt lắm các bạn. Tí nữa mình kể cho các bạn nghe. Còn bây giờ mình sẽ chia sẻ thêm cho các bạn về kiến thức xe một tí. Bạn nào mà có quan tâm thì có thể xem tiếp nha, sẵn tham quan cảnh đẹp con đèo luôn. Và bạn nào muốn coi cảnh đẹp thì có thể bấm next qua cái mục tiếp theo, điểm tham quan tiếp theo của mình. Thì mình có vệ sinh lại cái lọc gió của xe, do mấy đợt đi chơi vừa rồi á, tầm có 1.500-2.000 km mà cái lọc gió nó dơ rồi các bạn. Mình có quay video lại để cho các bạn xem á, về việc vệ sinh rồi thay lọc gió nó không khó các bạn. Nếu mà các bạn xài lọc gió zin của hãng á, các bạn nên đi ra ngoài mua cái lọc gió zin rồi thay. Giống như xe mình vẫn có hai cái lọc gió zin nè, một cái thì nó cũng hơi dơ dơ chút xíu, một cái còn mới tinh nè. Mình mua mình sơ cua á, còn mình đang xài một cái lọc gió độ nữa để cho nó có gió nhiều hơn. Xe mình thuộc dạng xe touring mà dạo này mình đi off-road các bạn, mình cũng thấy may mắn nha. Tại vì nếu mà mình để cái lọc gió zin là chắc xe mình chạy nó cứ giật rồi các bạn ơi. Mình bị một lần rồi. Tại vì lọc gió zin đó, cái khe lấy gió của nó ít lắm. Để mình lấy cho các bạn xem luôn nè. Nó ít lắm, thành ra là nó không có đủ gió. Và mỗi khi mà nó bị dơ á các bạn, gió vô không đủ thì động cơ nó đánh lửa. Nó đánh lửa xong rồi nó đốt xăng không có hết, tại vì nó thiếu oxy. Và dẫn tới hiện tượng là xe của các bạn bị rung rực. Cảm giác là nó nổ cái động cơ không có hết á. Nhiều bạn sẽ lầm tưởng là xe của mình đang bị dơ nồi và đi vệ sinh hay đi thay cái nồi gì đó mình không biết. Cho nên là chỉ cần làm sạch gió trước cái đã, xe nó nổ đều hết đi thì các bạn mới nghĩ tới cái chuyện mà về xử lý cái bộ nồi nha. Đó là cái chia sẻ cá nhân cũng như là cái kinh nghiệm của riêng mình á. Không biết bạn nào ở đây có bị giống mình hay không. Thì các bạn nhìn vào cái lọc gió độ của mình, các bạn sẽ thấy nó nguyên một hàng toàn là cái khe lấy gió không, mà nên làm gì mà thiếu được gió, đúng không các bạn. Còn một số bạn mà khi mà độ xăng gió lửa đó thì các bạn bắt buộc là phải thay cái lọc gió độ vô rồi. Tại vì khi các bạn độ bô với độ lửa rồi đánh lửa mấy cái em đi gì đó thì bắt buộc các bạn nên thay cho nó đều, nó đồng bộ lại, xe nó chạy nó êm nha. Còn mình thì không có độ bô với lại độ lửa này nọ, mình chỉ thay một cái buji cũng cái dòng của xe mình luôn nha, nhưng mà đánh lửa đều và tốt hơn so với lại cái buji zin của xe. Và tới bây giờ mình đi từ 7.000 cho tới 25.000 thì mình đi 17.000 km rồi, xe vẫn đều lửa và mình cảm giác là chạy rất là mượt các bạn. Khi mà vừa thay vô không là mình đã cảm giác cái ga nó mượt hơn rồi đó, chứ không phải là cảm nhận của mình qua loa đâu. Mình kỹ cái tay lái lắm các bạn, lên xe nó rừng là mình biết liền. Và bây giờ mình đang trên đường đi xuống và để sau cái xe buýt đó đi các bạn. Cái hồ Hàm Thuận mé bên này, nãy mình nhìn góc này, bây giờ mình nhìn góc này nè. Cái hồ Hàm Thuận nó đang nằm bên đây nè các bạn. Xe nó chạy hơi chậm. Sau đây có nước ta. Có nước là ở đâu đây, nó có cái thác và nó có cái nguồn nước nè.
chứ thường ít khi nào ngay trên đèo là có nước lắm. Còn cái cua chỏ này với cua chỏ sau nữa là mình đi xuống được nghe phía dưới lòng hồ rồi. Hệ thống nước sinh hoạt La Giày, nhớ rồi, mình đi qua tí nữa mình đi qua bên hướng La Giày. Đây đang giống như là đi xuống gần ở dưới chân đèo luôn rồi các bạn. Nãy nãy giờ đi 30 km đèo nhanh vậy hả? Sao mình cảm giác nó nhanh các bạn. Còn cái đèo Đại Ninh mình từng đi á có 15 km rồi mà mình đi mình thấy nó lâu ơi là lâu vậy đó. Còn cái đèo này mình thấy cũng nhanh lắm các bạn. Bụi quá, xe nó dít lên. Ở đây gần thấy được mấy cái đồi chọc luôn các bạn, đồi chọc mà có cây luôn nè, cây này cây nọ lạ quá, không biết đi qua được không. Không biết có người sinh sống không ta, mình nghĩ chắc có chứ hả. Như có đường lên phía dưới đây nè, nếu mà lên cái đồi đó mình sẽ nhìn được xuống ngay cái hồ. Thôi hôm bữa đi cái dưới hồ suối rau á, lên xe rồi máy muốn xỉu luôn các bạn, chắc không dám xuống nữa đâu. Thôi chắc mình đợt này điểm quay mình cũng nhiều nên chắc mình xin phép không có xông pha, chứ nếu mà nãy mình trong đầu mình nghĩ ra là có nên đi, có cái đường đi nè. Tính xông pha chạy vô thử các bạn. Như có đường đi xuống đâu đây nè. Thôi mình không đi đâu các bạn, phê lắm, giờ này cũng trưa nắng dễ mệt lắm. Đây, đi thẳng ra cầu La Ngà nha, có nghĩa là các bạn đi cầu La Ngà các bạn dòng xuống cái này cũng được. Còn mình sẽ đi vô trong cái thôn văn hóa La Giày này. Mình mới ngừng lại uống nước với lại kiểm tra lại bản đồ các bạn. Bắt đầu mình thấy cái không khí nó mát mẻ của vùng Tây Nguyên rồi đó. Hoặc là nhiều khi do mình đứng ngồi cái đổ mồ hôi các bạn. Wow, đẹp quá nhưng mà đường nhỏ hơi nguy hiểm. Nếu mà mình lo quan sát cảnh đẹp chắc ngồi không biết va vô đâu luôn á các bạn. Chạy xe quay vlog này nguy hiểm lắm. Mình còn cách nhà thờ giáo xứ La Giày tầm 1 km nữa. Mình tới đây tham quan bởi vì nơi này là có một cái kiến trúc rất là đặc biệt mà đang trong quá trình xây dựng nha các bạn. Đó chính là hình một con rùa. Và hầu như mình đi cũng rất nhiều nhà thờ với lại chùa rồi, nhưng mà nhà thờ có hình con rùa này thì mình thấy lần đầu tiên mình nghe nên mình phải đi tới cho nó biết các bạn. Ngoài ra ở nhà thờ La Giày này có một cái cực kỳ hữu ích cho những bạn nào mà muốn đi tham quan khu vực Đa Mi á, các bạn có thể tham khảo thêm. Đó chính là các bạn có thể xin tá túc lại cái khu vực nhà khách của nhà thờ La Giày. Các bạn nghe không có lầm đâu, các bạn có thể xin tá túc lại. Mình nghe nhiều người nói nha, để mình hỏi thêm cha chánh xứ ở đó coi làm sao. Tại vì khi các bạn đi xa, các bạn không quen cái việc cầm pin hay này nọ ở nơi xa lạ giống như mình đây nè. Mình không dám cầm pin rồi đó. Thì mình sẽ tìm khách sạn mình ở. Đây, có bức tượng Thánh Anton cao 6,5 m mà chưa tính tới cái bệ đá luôn á, nhưng mà làm sao lên đây? Hình như có đường dưới này. Thì các bạn có thể tìm những cái khách sạn phòng trọ gì đó các bạn ở cho nó an toàn. Thì nhà khách của giáo xứ này nè, đẹp quá các bạn. Các bạn có thể xin cha tá túc thử xem sao. Mấy em học sinh nãy chào mình á. Nhà thờ vẫn đang trong quá trình xây dựng các bạn, theo thông tin mình biết được. Tiếng chuông nhà thờ lúc 12 giờ các bạn. Đây có tượng Đức Mẹ bên tay phải của mình, Đức Kitô Vua. Ở đây có nhà khách. Đây các bạn, đây là tượng Đức Mẹ nha. Mình nghe cha xứ nói là Đức Mẹ ở đây linh lắm các bạn ơi. Dù là người lương hay là trong đạo gì đó đến cầu xin Đức Mẹ cũng
hay ban phép lành và chữa bệnh cho các bạn. Các bạn thấy rộng lớn không? Xung quanh đây nó thật sự là không có gì để chê luôn các bạn. Không khí đẹp và mát lạnh lắm các bạn. Nhà khách của giáo xứ á các bạn. Thì mình có hỏi cha rồi thì cha bảo là ở đây các bạn có thể ghé qua tá túc xin ở trọ lại bên giáo xứ trong nhà khách được. Nhưng mà các bạn thường phải gọi điện trước. Tại vì nghe cha nói là thứ bảy chủ nhật là đông lắm các bạn. Đông hơn khách sạn luôn vậy đó. Nên các bạn không gọi trước mà các bạn xuống đây xin nó thì không phải là cha không cho mà đôi khi là hết phòng các bạn. Và ngôi nhà thờ này là đang trong quá trình xây dựng lại các bạn. Mang hình thái một con rùa. Cha nói là nhà thờ này xây tầm 4 năm rưỡi. Thì chắc cũng mới còn tầm 1 năm rưỡi, 2 năm nữa mới xây xong các bạn. Đó các bạn ghé qua tham quan bên này thử. Thật sự là khu vực này á, từ phong cảnh, từ kiến trúc cho tới là những cái đó, các bạn thấy không, nó rất là đặc biệt và mình cảm thấy là khác biệt hoàn toàn. So sánh nước mẹ Tà Bao á, có một cái khu vực trên núi đặc biệt như vậy á, thì nơi này nó lại có một cái gì đó nó mang cái chất cái bản sắc riêng các bạn. Và đằng kia là tượng thờ Thánh An-tôn cao 6,5 mét. Nãy tham quan nó quên để xe vô các bạn, nắng nóng quá ngồi phỏng mông luôn á. Đây là khu vực tượng Thánh An-tôn. Tượng thánh cao 6,5 mét chưa tính bệ nha các bạn. Cảnh quan này đẹp lắm các bạn. Rời khỏi giáo xứ La Dày, mình sẽ tiếp tục di chuyển về Hồ Hàm Thuận nha. Mình sẽ ghé ngang qua cái đập tràn thứ hai để mình tham quan cho các bạn xem cái vẻ đẹp của nó. Một giờ trưa các bạn, 34 độ C, nóng lắm. Nóng là ý là do nắng nó vô cái áo da mình đó, chứ không khí thì mình thấy nó mát mẻ dễ chịu hơn. Phong cảnh đây cũng đẹp lắm các bạn. Nhìn nó yên bình và nó mang cái không khí thiên nhiên rất là đậm chất luôn. Hồi nãy cha Trác với cha giáo xứ La Dày á rất là vui vẻ và nói chuyện hài lắm các bạn. Để mình để mấy đoạn video mình xin phép cha mình thu rồi nha, chứ không phải mình thu lén đâu. Để cho các bạn xem, các bạn biết được cái tính cách của cha vui vẻ thế nào. Chắc xin để một clip một đoạn ngắn thôi nha. Đình mọi thứ mà nó không có suôn sẻ êm ấm thì xuống theo An-tôn, còn bác sĩ mà đã về rồi thì lên người nước mẹ cái biết ra rửa cái để chết cũng yên tâm. Ra rửa cái yên tâm em bên An đi thôi rồi. Đó, các bạn thấy cha vui tính không? Mình nói thiệt chứ mình quay có một cái thôi, chứ nãy giờ ngồi là nghe biết bao nhiêu câu chuyện mà nói. Mình tính đứng lên đi về mấy lần rồi nhưng mà nghe cha kể chuyện hấp dẫn quá. Thế là mình phải ngồi lại nghe tiếp. Ngồi cái xin cha đi quay tiếp rồi mình còn nhiều chỗ mình đi nữa. Và mấy chị với mấy cô bên kia cũng thấy trưa rồi đi về cho cha nghỉ ngơi các bạn. Đây, một góc của Hồ Hàm Thuận này các bạn. Đẹp quá các bạn. Sao cái màu nước ở đây nó lạ quá ta. Từ giáo xứ La Dày á, các bạn qua bên cái đập của hồ đây nè, gần lắm. Mặc dù là có một cái đập tràn số 1 á,
Mình thấy nó gần hơn nha, nhưng mà mình thấy nó không đẹp bằng cái đập tràn số 2. Cho nên mình quyết định là đi xa chút xíu nữa, để chủ yếu là quay được cảnh đẹp cho các bạn thôi. Ở đây vừa có đồi, vừa có nước, vừa có hồ luôn các bạn. Wow, chứ quay lại là các bạn nhìn mê liền, thích lắm các bạn. Không biết tại sao mỗi vùng miền nó lại có một cái màu sắc, cái màu nướng nó đặc trưng riêng như vậy. Ở đây đường hơi vắng nha các bạn. Đường vắng mà nhiều khúc cua lắm, nên các bạn chạy cũng cẩn thận và quan sát kỹ á. Giờ này là 1 giờ kém 5 rồi. May là nhờ có cái dĩa cơm sườn để mình ăn ở bên cơm tấm Tà Bao hồi nãy á. Ăn cũng nhanh gọn lẹ các bạn. Tại vì mình ăn để mình đi quay tiếp mà. Với lại ghé thăm anh chị chủ cũng lâu rồi. Tính ra giờ cũng nửa năm rồi đó. Mình lên trên cái Google Maps mình coi đánh giá, các bạn hơi ngạc nhiên bởi vì cũng có đến 8-9 người ghé qua ăn rồi các bạn, mà người ta wow, đẹp quá các bạn. Các bạn thấy sao? Tuyệt vời không? Đó, bên kia là đồng ruộng người ta quy hoạch lại theo từng ô nè, nhìn đẹp lắm. Phía kia là đồi nè, có cây cối. Trời ơi các bạn ơi, nhìn chill lắm luôn á. Các bạn nào mà thích đi chữa lành, mình nói thì các bạn đi thiệt là nhiều chỗ lắm mà nó gần nữa. Chứ mà sáng giờ mình đi có 220 km. Wow. Hồ Hàm Thuận này các bạn. Các bạn thấy làm sao? Chút nữa mình quay lại một cái nữa các bạn sẽ thấy tuyệt vời luôn. Đẹp không các bạn? Các bạn thấy đẹp thì hãy để lại một bình luận cho mình đi. Ở đây có đường lên là mình không dám lên các bạn. Cái dốc nó cao như vậy là mình tởn rồi các bạn, mà nhà người ta nữa có cổng luôn á. Mình không dám leo nữa các bạn. 1 lần 2 lần thôi chứ ai nỡ hôm nào chứ có. Hành xác xe quá tội con Forza 300 của mình, chiến hữu của mình mà các bạn. Đó, đập tràn hết sảy luôn các bạn, không có gì để nói luôn. Phê các bạn. Hôm nay là cái sắc màu sinh nhật của mình đó. Các bạn có thích cái màu sắc sinh nhật này của mình không? Ngày 8 tháng 5 ý nghĩa của mình đây các bạn. Đồi Thối Nguyên, tên lạ quá. Các bạn thấy đẹp không? Quá đẹp luôn các bạn ơi. Ở đây sống thiệt là hết sảy luôn các bạn, không có gì để nói luôn á. Lúc mình quay lại các bạn sẽ thấy nó đẹp như thế nào luôn nè. Đẹp đến mức mà không muốn bỏ đi luôn các bạn, muốn đi thêm một đoạn nữa, tại vì nó còn đi ôm theo cái con hồ nè. Các bạn thấy đẹp không? Đó, non xanh nước biếc nè. Các bạn đi thử đi. Mình đi hết quốc lộ 55 ra tới khúc mé bên Trần Hưng Đạo nè các bạn. Bây giờ mình sẽ rẽ trái là về quốc lộ 20 lại, đi về hướng Bảo Lộc và đi về hướng đèo Bảo Lộc nha các bạn. Hồi nãy quốc lộ 55 ngay cái khúc mà Đa Tro, đường nó dằn sóc và nó nhiều ổ gà lắm. Các bạn chạy cũng cẩn thận nha. Đi lên phía trên của khúc 55 thì mình thấy nó đỡ hơn. Đây mình sẽ rẽ trái đi về hướng Đồng Nai nè, đèo Bảo Lộc. Tí nữa mình sẽ đi tham quan một cái đồi ở ngay khu vực này luôn. Lần trước mình đi đồi Bát Úp rồi. Lần này mình sẽ đi một cái đồi khác nữa. Nhưng mà trước khi tham quan thì mình chắc phải kiếm gì ăn các bạn. Bây giờ là khoảng tầm 14 giờ 30 rồi. Đói các bạn. Nãy mình đi dọc khu kia thấy không có gì ăn hết trơn á. Giờ đang đi hướng vào trong trung tâm Bảo Lộc nè. Mình nghĩ sẽ có nhiều chỗ để mình ăn uống. Nghe tới ăn cái nước miếng nó chảy là các bạn, nó tứa ra. Cũng phải kiếm chỗ đổ xăng luôn. Giờ xe mình đi sáng giờ cũng 270 cây rồi. Đi được tầm 100 cây nữa là hết xăng rồi. Tính ra xe mình đi chắc cũng khoảng tầm 380-400 các bạn.
Còn về tiêu hao nhiên liệu mình thấy là đi Bảo Lộc thì nó tiêu hao tầm 35 km trên 1 lít, mình thấy cũng đâu đến nổi nào các bạn. Còn đợt rồi sao mình đi cái gì ta, Duyên nói cái quên ngang luôn á. Mình đi Châu Đức. Thì mình thấy tiêu hao nhiên liệu có 32 phẩy mấy à. Chạy thêm tí kiếm gì ăn, mình sợ trời mưa nữa, mình chạy quá trời luôn các bạn. Cái đồi mình sắp tới là mưa lên không nổi đâu. Mình nghĩ đi với kia trời nắng trời mát không có mưa chứ ai mà ngờ đâu. Chắc phải thay áo rồi các bạn. Áo da mình mới vừa thoa dầu xong mà giờ mưa. Sao chịu nổi. Ôi xong rồi các bạn ơi. Thôi xong rồi, mưa rồi. Rồi. Lâu rồi mới mặc cái bộ áo mưa Givi này lại các bạn. Không biết nó còn tốt, còn ổn không ha. Mình mua từ năm rồi luôn á. Mà hôm sau mưa đường cái cũng mát lắm các bạn. Mình có đồ bọc cho giày luôn, nhưng mà mình lười lấy ra quá, chắc không ướt rồi. Mình thấy nó hết mưa rồi các bạn. Nếu mà hết mưa rồi chắc mình ghé qua cái đồi Vô U rồi cái mình review cho các bạn nha. Mình tưởng đâu dưới đây mưa rầm rã luôn các bạn, nhưng mà không phải. Xin lỗi các bạn, để mình tìm lại cái bản đường, chứ bây giờ mình đang tìm đường về tới thành phố Hồ Chí Minh nè. Trong mấy chục cây chứ cái đồi Vô U cách đây có 3 cây à. Chắc mình bỏ qua cái điểm đồi Vô U nha các bạn ơi. Hẹn gặp lại các bạn trong một video khác, khi mà mình có đi tham quan hướng này thì mình sẽ ghé qua. Trời ơi, tới đây cái nó hết mưa hết gió luôn các bạn. Mà đường lên nó dốc thế, đá sỏi nữa. Xe sao chạy vô ta? Nãy có đường kia sao mình không vô? Bụi quá các bạn, người ta chạy chích bụi lên. Ủa vậy là có tới mấy cái đường vô đó hả? Chứ sao hồi nãy mình đi đường kia nó cũng không sao. Nói chung là không mưa là vui rồi các bạn. Mình sẽ chạy vô đồi Vô U, sau đó review cho các bạn xem cái đồi đó nó với lại cái đồi Bác Úp á, cái nào nó có vẻ ổn hơn nha. Mặc dù là theo thông tin mình coi được á, thì từ cái đồi Vô U này nhìn qua cái đồi Bác Úp, nhìn xuống góc dưới này nè các bạn. Còn phía bên mé này là đèo Bảo Lộc á, thì các bạn sẽ thấy được đồi Bác Úp nha. Nhưng mà đồi Bác Úp thì nó vô hướng khác các bạn. Đồi Bác Úp nó vô cái hướng ở phía dưới bên kia kìa. Còn đồi Vô U thì nó vô ngay cái đèo Bảo Lộc đó các bạn rẽ trái vô được. Rồi khi mà ra các bạn có thể đi thẳng ra đèo Bảo Lộc, các bạn đi về luôn ra hướng Đồng Nai, La Nghè cũng được đó, các bạn thấy không? Quá trời đẹp luôn các bạn. Mém tí trời mưa là mình bỏ qua cái nơi này rồi. Ở phía xa các bạn thấy đó toàn đồi núi không mà cái hình đẹp lắm, giống như là ai cắt ai tạo ra mấy cái đường nó vậy đó, giống như mình học hình học đó các bạn. Cái khúc này mình thấy nó cũng giống như cái đồi Bắc Úp vậy các bạn. Nó cũng cao quá các bạn ơi, dốc quá. Lên được không? Cố lên nữa. Lên được các bạn. May quá. Đẹp lắm các bạn. Tí nó xuống cái mình quay cho các bạn coi hết sảy luôn. Còn ở đây thì đó, ở đây thì chỉ thấy như vậy thôi. Còn một dốc cao nữa kìa các bạn ơi. Ráng lên xe ơi, Forza ơi, đừng bỏ cuộc. Chưa lên được các bạn. Đúng là cái bộ nồi này độ khá ok đó các bạn. Tầm chưa tới 4.000 vòng là nó vẫn đề máy chạy lên được. Còn cái nồi kia phải đề tới 4.000 mấy các bạn thì nó mới chạy lên được.
Nói chung là tăng hiệu suất như vậy mình thấy khá ổn với lại cái nhu cầu của mình nha. Nhưng mà làm mình thấy cũng tốn kha khá đó các bạn, chứ cũng không có ít tiền đâu. Tại vì mình có đồ sẵn rồi. Nhưng mà các bạn đồ thì các bạn phải mua là nhiều thứ lắm. Đẹp quá các bạn. Các bạn thấy không? Các bạn thấy đẹp không? Quá trời luôn. Ở đây có bán đất nè. Các bạn nào mua đất mà làm khu du lịch review nghỉ dưỡng không? Đẹp quá các bạn. Wow. Ở dưới kia có cái gì ta? Có cái quần áo mưa cho các bạn. Đây là cảnh đường lên cho đồi Vu nè các bạn. Mặc dù có mây đen che chút xíu nhưng mà vẫn đẹp. Bạn thấy đẹp không? Ủa cái đồi Vô U lại đi đứng này hả anh? Đồi gì? Đồi Vô U gì á. Nhưng mà không biết lên nổi không ta, thấy dốc cao. Có đông khách du lịch lắm không anh? Đây này, họ lên đây họ ở này. Vậy hả anh? Đây là chỗ người ta ở đó hả? Trên đấy nữa, rồi trong đây nữa. Dạ. Qua được không anh? Rồi, cảm ơn anh nhiều nha. Để chạy lên thử các bạn, mấy anh nói lên được nhưng mà mình thấy cái dốc nó ghê quá các bạn. Nhưng mà đường nhựa các bạn, đỡ. Chứ đường sỏi chắc mình nghĩ không dám lên đâu các bạn. Ôi cao quá các bạn ơi. Còn xuống mới là chiêu nè. Mình kéo 4.000 mấy vòng một phút luôn rồi đó các bạn. Dốc lên quá các bạn ơi. Không dám dần cái gì luôn á. Lên đây cho đá sỏi trơn các bạn. Nghĩa là cái đoạn sau này đá sỏi lắm. Ui ui ui. Ui. Gắn lên còn tí nữa. Qua được rồi các bạn ơi. Ớn quá, cao lắm các bạn. Nhìn qua view chắc các bạn không thấy được nó cao vậy đâu. Các bạn thấy cái dốc không? Trời ơi, mình không tin được luôn á. Các bạn thấy cái dốc không? Mình cho các bạn xem nè. Đó. Cái mùi khét giống của mình cái gì. Đó, cái dốc cao đó các bạn thấy không? Đó xe người ta lên còn không nổi nữa kìa, nó chia xe tay ga như mình các bạn. Ớn thiệt luôn á. Đồ này mình thấy nó cao y chang như là, ôi trời ơi, mưa rồi các bạn ơi, ôi ôi. Khét là xe mình hay xe người ta. Nhưng mà thấy không, nó rồi tới 5.000 vòng một phút lần. Ủa đây là tới đồi chưa anh hay là đi hướng nào? Cứ anh đây lên nữa hả? Sắp mưa rồi. Có chị mình lên quẹo trái hơn bên này là nhưng mà. Ủa anh ơi, cho em hỏi thăm đồi Bắc Úp là đồi Vu là lên hướng này hả anh? Bây giờ đi xuống lại. Ghê vậy hả? Đi xuống lại. Gặp cái ngã ba quẹo Dạ. trái. Nha. Đi xuống lại cặp qua quẹo trái, nhưng mà xe em đi nổi không? Nổi. Em thấy chỗ này nó cao quá, hồi nãy lên muốn xỉu luôn. Không, đi sai rồi, tại vì cái chỗ này đúng ra cái ngã ba hồi nãy em chạy thẳng là tới đồi Vô luôn. Dạ. Chạy lên đây là nó bị sai. Vậy. Còn không thì bây giờ em chạy ngược xuống. Cảm ơn anh. Xe tay ga đi được đúng không anh? Cảm ơn anh nhiều. Xuống nè các bạn. Nhưng mà đi xuống thì mình không có sợ lắm. Mình chỉ sợ đi lên á. Đẹp không các bạn? Mình thấy đẹp rồi đó. Cái này mình thấy cái quang cảnh của nó, nếu mà so với lại đồi Bắc Úp thì thằng này nó nhiều hơn. Tại vì các bạn biết sao không? Do khu này là một cái cụm, nó nhìn qua được rất nhiều đồi. Còn bên Bắc Úp thì mình lên mình thấy nó không có nhiều. Chỉ đa số có cảnh đẹp. Để có xi măng mình ráng lết vô xi măng tí các bạn. Cái qua kia toàn là đá sỏi không mà. Sao mình số mình bớt thắng nó cũng trợn nha các bạn. Ôi trời ơi, dốc cao. Nó bằng các bạn thấy không, nó trợn á. Tại vì
Để mình phóng đại chút xíu. Cao lắm các bạn, nhìn vậy thôi chứ đá sỏi trợn 190 kg cộng với mình 60 nữa, 65 nữa. Cái xe nó giống như là nó đang chuẩn bị sẵn sàng nó nhào lao xuống vậy đó các bạn. Các bạn thấy mình đi như vậy có vất vả không? Bây giờ nếu vất vả các bạn cho mình xin một like, một subscribe kênh đi các bạn. Mình review chân thật lắm luôn á. Không có bia bản thân nhưng mà có sao làm vậy các bạn. Giờ mình sẽ rẽ trái bên này. Dốc quá các bạn ơi. Chắc tại mình yếu ta lái đó các bạn. Mình sợ chứ gặp người khác người ta đi vào đúng không? Mà bóp thắng hoài vậy chắc phải ngừng lại tí cho nó cho nó bớt nóng cái bố thắng các bạn, phê các bạn mệt. Mà đây vậy nóng nữa. Mình sợ một hồi trời mưa đó. Cái xe nãy leo lên ghê thiệt. Xe 4 bánh chứ đâu phải xe. Mà mình nghĩ chắc xe đó xe thể thao mà 2 cầu. Cái xe 1 cầu đi phê lắm. Đá quá các bạn, trơn lắm. Cái này dù có thắng cái chăng nữa, nếu mà với một cái trọng lượng xe như mình như vậy á, nó dễ lao lắm, không dám hạ tốc độ cao luôn á. Gió mát nó lạnh, 28 độ. Không nhờ đi lạc đường đó các bạn, nên mới biết được cái bộ nồi của mình cũng khá ổn chứ không đến nỗi này cái dốc cao lắm các bạn. Nhưng mà lỡ cái đường này không có rồi, hồi sau mình quay về chắc có 2 đường đi hả? Chắc vậy. Đẹp quá các bạn. Còn một đoạn dốc cao nữa thôi là hết rồi. Cố lên. Trời ơi, nó dằn sóc hồi chắc học bát phở ra quá các bạn. Cái bão bồn nước xanh xanh chắc bên đây hay là mình cũng không biết luôn, chắc mình quẹo đây thử các bạn. Nhưng mà để tách đường ra lại nha, chứ không là một hồi chạy mình không biết đường về. Nó kêu mình vòng lại thôi, cảm ơn, đi đường này các bạn. Sao? Chắc ở đây hả các bạn? Chắc ở bên đó. Nhưng mà thôi chắc mình review cho các bạn cái bộ nồi ý lộn cái đồi thôi, chứ giờ thật sự mình cũng không biết đường lên mà cứ chạy như vậy hoài cũng không ổn. Trời cũng sắp mưa rồi các bạn. Thôi chắc mình đi về quá. Hôm nay mình cũng có tham quan tới đây rồi, chắc cũng tới đồi Vuông. Nó bảo tới rồi đúng không các bạn? Mình đâu phải là mình không tới đâu đúng không các bạn? Thôi mình đi về nha. Xin phép các bạn mình đi về chứ thật sự đuối rồi các bạn. Ôi da. Hy vọng cái đường xuống nó đỡ hơn cái anh kia, anh bảo cái đường bên kia nó cao. Đường bên này dễ. Các bạn nào đi vô tới tận đồi Vuông chứ thực tế là ở đây là mình chỉ là đi lên thôi các bạn, chứ không phải đi vô đây để nghỉ trọ. Nên mình lên tới cái đồi là mình đi xuống nha. Ôi da. Bạn nào mà đi đồi rồi thì để lại comment bình luận cho mình với, không biết mình đi đúng hay không nữa. Đẹp lắm các bạn, ở đây nhìn xuống rất là nhiều luôn á. Để mình nhớ coi nha. Đồi Vuông ở đây thì đồi Bát Úp nó sẽ mé bên này nè các bạn, là sau lưng mình đó, nhưng mà bây giờ mình không thấy được, chắc nãy đi qua rồi. Còn ở bên đây là khu vực cái đường này cao mà dốc lắm các bạn ơi. Mình tính tắt rồi đi về thôi, chứ mà khúc xuống thì bên hướng này nó cũng ghê lắm các bạn. Các bạn nào mà đi tay ga mà đi bánh nhỏ cũng phải cẩn thận nha. Mình cũng thuộc dạng không phải là các bạn nhìn thấy mình vậy thôi, chứ cũng không đến nổi mà lơ tơ mơ lắm đâu. Mình lấy cái tên chơi vậy đấy, các bạn đừng coi thường mình. Mình đi nhiều như vậy rồi mà mình nhìn mình còn ngán nữa, mà nó chi là người mới các bạn. Mà cái này mình thấy là đánh giá là nếu mà đi đỡ hơn so với cái đường bên hồi nãy cao quá. Mặc dù là có đổ xi măng khúc sau thì đi cũng được. Nói chung là mình lỡ vô tình review được 2 đường luôn rồi đó các bạn. Các bạn nào mà đi thấy đường nào được thì cứ đi nha. Mình là chỉ thấy tới đây thôi đó. Giờ mình đi về mình nghỉ đi các bạn, còn đi ăn sinh nhật của mình nữa chứ. Từ
Nói gì vậy có thông tin rõ ràng các bạn thấy không? Đây là từ từ. Ôi da, phê quá. Đây ngày 8 tháng 5 rồi thấy chưa? Sáng giờ chạy quá trời thứ thông báo luôn nè. Bây giờ 4 giờ mấy chiều rồi các bạn. Con 17 này, iPhone 17 này mình xài từ sáng đến giờ là phải sạc pin một lần các bạn, nó xuống tầm 4 mấy à. Nói chung là nếu mà các bạn có mua iPhone mà xài dòng 17 á, thì mình thấy cái dòng 17 Pro Max nó sẽ ok hơn. Mình sợ nó bị kẹt túi các bạn, nên mình mua cái dòng Pro nhỏ thôi. Nhưng mà dòng Pro thì nó lại không đủ cái pin cho cả ngày các bạn. Nếu các bạn đi vượt nhiều giống như nó dùng cái GPS nè, rồi nó dùng dữ liệu của 4G á, mình thấy nó yếu pin các bạn. Thôi đợi ra 18 mình lại nâng cấp tiếp lên con 18 Pro Max nha các bạn. Có bạn nào donate cho mình cái iPhone 18 Pro Max không? Hỏi vậy thôi chứ ai mà cho bạn, trời đất ơi. Thật là sung sướng các bạn, đi được cái con đường nhựa này đẹp lắm các bạn. Mà vừa chạy vừa ngắm cảnh mà không lo liếc đường là thấy không ổn luôn rồi đó các bạn. Thôi mình tập trung chạy khúc trước, còn một tí nó ra quốc lộ 20 nữa các bạn. Ui, cái khúc mà mưa các bạn ơi, mưa lâm râm lại rồi các bạn. Nhưng mà mình vẫn ráng quay khúc này cho các bạn nha, tại vì thật sự nó quá đẹp, nhìn nó chill lắm các bạn. Mà không khí bây giờ bắt đầu nó mát lạnh nữa, mang hơi lạnh của cái vùng Tây Nguyên đó các bạn, vùng Bảo Lộc á. Ở đây là độ cao là 910 so với mực nước biển nha các bạn, nên không khí nó lạnh lắm. Các bạn thấy đẹp không? Ở phía xa xa, trời ơi, nắng nó chiếu vô đẹp quá các bạn ơi. Còn phía bên này, trời ơi, các bạn thấy không? Hết sảy luôn rồi. Đi Bảo Lộc chơi đi các bạn, mình làm cái video thứ 2 về Bảo Lộc rồi đó. Nhưng mà cái này là về Đa My nha, không phải là về Bảo Lộc nha. Con này là mình ghé về, mình check in dọc đường thôi. Chứ thực tế thì chuyến hành trình này của mình là hành trình đi vượt Đa My các bạn. Ui, đá. Ui. Rồi, chắc mình vòng ra quốc lộ 20 rồi mình đi thẳng về La Ngâu luôn các bạn. Tại vì bây giờ trời mưa nữa. Mình vòng qua bên quốc lộ 1A mà phải đi qua đường DT766 nó hơi nhỏ các bạn. Thôi mình cứ tà mình chạy quốc lộ 20 mình đi về Long Thành đi. Ui, đá trơn các bạn ơi. Các bạn, cảm ơn các bạn đã xem video đến giờ phút này nha. Bây giờ mình bye bye thiệt á. Nếu các bạn thấy hay hãy like, share và subscribe kênh của mình nha. Ôi, từ từ để mình không có vô trên trơn các bạn ơi, mình không có dứt lời được. Nếu các bạn thấy hay hãy like, share và subscribe kênh của mình nha. Nhớ để lại comment của các bạn. Ôi trời, mình sợ nó chợt bánh không có tập trung nói được các bạn. Để lại comment của các bạn về điểm nào trong hành trình của mình mà các bạn thích nhất nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha. Ghê quá các bạn. Xin lỗi các bạn, mình nói đó luôn. Tạm biệt các bạn. Đây mình đi về đây mưa rồi các bạn ơi. Ôi mưa rồi. Lại mặc áo mưa tập 2 các bạn ơi. Sao số mình may chứ bạn. Số mình số may, số hên đúng không? Hồi nãy mưa thì không có đi quay được cái đồi gì đó, cái đồi vô u. Còn bây giờ nó quay xong rồi thì bây giờ nó mưa thì cũng là may đúng không các bạn, chứ hồi nãy là đúng là mưa thì mình đi về, các bạn thấy đúng không, nên mình không có chê, mình nói cái số mình nó may các bạn. Mưa các bạn ơi, phê quá các bạn ơi. Giờ sao đây, mình mặc luôn cái đồ đôi giày các bạn, tại vì không mặc thì nó mưa nó ướt các bạn. Lần đầu tiên mình mua là mình mặc luôn đó các bạn. Hy vọng nó có công dụng. Các bạn có muốn mình review cái này không? Vũ khí chuyên dụng cho trời mưa. Ủa, lộn các bạn, cái này là phải mang giày vô. Sao mình gà dữ vậy? Các bạn ơi, mình bị mù rồi. Nước mưa nó hầm vô cái kính mình không thấy đường nữa các bạn. Các bạn thấy đẹp không? Đó, hồ Hàm Thuận nó trên này nhìn xuống. Ôi, nó rớt các bạn, trời nó rớt. Gió thổi.